Sách Kinh nghiệm Chúa từng ngày. Suy nghiệm ngày 15 tháng 11. Cơn giận của người theo Chúa. Anh chị em có quyền giận nhưng không được phạm tội. Đừng giận dai cho đến mặt trời lặn. Ê-phê-sô đoạn 4 câu 26. Ít có điều gì tàn phá đối với người theo Chúa hơn là sự tức giận. Sự tức giận khiến chúng ta mất tự chủ, rồi nói ra cũng như làm những điều mà cứ bình thường chúng ta sẽ chẳng bao giờ nghĩ tới. Nếu được phép lẩn quẩn mãi, sự tức giận sẽ biến thành nỗi cay đắng ăn mòn trái tim chúng ta. Kinh Thánh luôn truyền lệnh cho các tín hữu phải dẹp bỏ cơn giận dữ và liệt kê nó là một trong những tội lỗi của xác thịt. Ê-phê-sô đoạn 4 câu 31. Có những lúc chúng ta tìm cách biện hộ sự tức giận của mình bằng việc trích dẫn thư Ê-phê-sô đoạn 4 câu 26. Như một bằng chứng bổ sung vào, chúng ta tranh luận rằng Chúa Giêsu cũng đã từng tẩy sạch đền thờ trong sự phẫn nộ chính đáng đó thôi. Thư Ê-phê-sô đề cập đến loại tức giận không dẫn đến tội lỗi. Chúa Giêsu có khả năng tức giận mà không hề phạm tội. Khi Chúa Giêsu dọn sạch đền thờ, Kinh Thánh không chỉ ra rằng Ngài đã tức giận. Ma-thi-ơ đoạn 21 câu 12 đến câu 14, Mác đoạn 11 câu 15 đến câu 18, Luca đoạn 19 câu 45 đến câu 46. Chúng ta phải cẩn thận không được biện minh cho cơn giận dữ của mình bằng Kinh Thánh. Ê-phê-sô đoạn 4 câu 31 truyền lệnh cho chúng ta phải dẹp bỏ mọi thứ tức giận. Điều đó không có nghĩa là chúng ta dừng lại, không còn niềm xác tín mạnh mẽ nữa, hay mất đi niềm khát khao công lý. Điều đó có nghĩa là chúng ta từ chối không cho phép tội lỗi của những người khác gây cớ cho chúng ta phạm tội. Sự tức giận không đem lại sự công cuộc cứu chuộc của Chúa. Thường xuyên hơn, nó cản trở những gì Chúa đang thực hiện khiến không thể hoàn thành. Nếu bạn cảm thấy mình có một nỗi tức giận chính đáng bởi vì một chuyện gì đó đã xảy ra, hãy xem bạn có đang ôm giữ sự tức giận trong lòng mà không phạm tội không? Sự tức giận của bạn có đáng biến thành cay đắng không? Có phải sự giận dữ đang khiến bạn nói năng một cách thiếu đạo đức với ai đó hoặc bàn tán xấu về họ? Sự tức giận có đang khiến bạn kiếm cớ bào chữa cho hành vi không yêu kính Chúa của mình không? Sự tức giận có đang ngăn cản bạn hành động trong cách vừa yêu thương, mang lại ơn cứu chuộc và vừa giống như Chúa Giêsu đối xử với ai đó không? Bạn phải kiểm tra bất kỳ sự tức giận nào trong bạn và hãy để Chúa loại bỏ bất kỳ thái độ tội lỗi nào mà sự tức giận của bạn đã tạo ra.